xong rồi xuống tắm một lúc đó. Ừ. Dạ. Được rồi, từ từ có. Bây giờ là 9 giờ 40 phút, sáng ngày mùng 5 tháng 8, ngày đầu tiên tại bãi biển Silot. Mèo gì mà lại kêu meo meo. Đấy, người ta để thức ăn sẵn cho bọn nó ở đây đây này. Không nghĩa con mèo là mèo của ở đâu? Mèo gì mà lại kêu bê bê. Mèo gì mà kêu hao hao. Để nó bắt là chim ở trong kia nó ăn. Con thấy người ta mua nước to như thế này này. Ừ. Mình phải đi mua nước to. Đây mà xem người ta còn bán nó chanh lên để Có tiền không ạ? Dạo qua một lượt để xem có những mặt hàng gì không đã, và chưa mua vội. Đây là một trạm khu vực bảo vệ tim mạch, tiếng Catalan viết là Espai cardioprotegit. trạm bảo vệ tim mạch được quy định theo từng vùng, ít nhất phải có máy khử dung tim cùng với tất cả các thiết bị cần thiết để đảo ngược tình trạng ngừng tim ngừng thở trong vòng chưa đầy 5 phút cho người bệnh. Điều quan trọng nhất để được coi là khu vực được bảo vệ tim mạch là phải được trang bị máy khử dung tim. Ngoài ra, hộp trưng bày để bảo vệ máy khử dung tim kèm nút gọi khẩn cấp 112 và biển báo DEA được phê duyệt để chỉ dẫn chính xác đường đi ngắn nhất đến vị trí của máy khử dung tim. Một trạm khu vực được chứng nhận an toàn tim mạch cũng phải có thiết bị gọi tự động đến số 112, bảo hiểm trách nhiệm dân sự và chống phá hoại, quản lý máy khử dung tim, và điều rất quan trọng là phải tiến hành khóa học về sơ cứu cơ bản và sử dụng máy khử dung tim DEA cho đội ngũ nhân viên làm việc hoặc cư trú trong khu vực này. Ngoài trang thiết bị bảo vệ tim mạch và đào tạo sơ cứu, cần bổ sung thêm dịch vụ bảo trì kỹ thuật cho khu vực bảo vệ tim mạch để đảm bảo máy khử dung tim hoạt động hoàn hảo 365 ngày một năm. Tùy thuộc vào diện tích, có bảo hiểm trách nhiệm dân sự lên đến 2 triệu euro và bảo hiểm trộm cắp hoặc phá hoại, cùng với các yêu cầu đăng ký khác cần thiết để tuân thủ các quy định của cộng đồng tự trị thuộc khu vực đó. Silot là một trong những khu vực du lịch tiên phong tại Mallorca cố gắng phủ sóng các thiết bị DEA này. Việc lắp đặt chúng tốn khoảng từ 1.000 euro đến 2.500 euro mỗi máy, chưa tính chi phí bảo trì và thay pin hàng năm. Nếu bạn thấy trạm này ở ngay bãi biển hoặc đường phố Silot, đó là tiền thuế của dân địa phương và ngân sách du lịch của chính quyền huyện Manacor hoặc San Loren. Nếu nó nằm trong khuôn viên một khách sạn lớn, đó là tiền chi trả của chủ khách sạn đó. Các cột DEA này giúp người dân và du khách có thể sơ cứu ngay lập tức trong vài phút đầu tiên khi có sự cố tim mạch, điều cực kỳ quan trọng trước khi xe cấp cứu kịp đến.
sự chu đáo của chính quyền địa phương. Việc đầu tư vào trạm này cho thấy Mallorca không chỉ chú trọng vào cảnh đẹp mà còn rất quan tâm đến tính mạng và sự an toàn của du khách. Những trạm bảo vệ tim mạch này chính là một phần lý do khiến Silot trở thành điểm đến lý tưởng cho du khách. Mallorca cấm tư nhân hóa bãi biển phản ánh xu hướng chung tại Tây Ban Nha và các vùng du lịch như Silot nhằm bảo vệ quyền tiếp cận công cộng. Chính quyền địa phương ưu tiên giữ bãi biển cho cộng đồng, hạn chế các khu nghỉ dưỡng hoặc doanh nghiệp tư nhân độc chiếm, rào chắn hoặc thu phí các khu vực ven biển. Các điểm chính về chính sách này bao gồm bãi biển là tài sản công, mọi người đều có quyền tự do đi lại và sử dụng. Hạn chế dịch vụ tư, các bãi biển tư nhân chỉ được xem xét ở những khu vực biệt lập, không nằm trong trung tâm du lịch sầm uất. Bảo vệ cảnh quan, việc phát triển du lịch rầm rộ, chiếm dụng không gian công cộng ven biển bị kiểm soát chặt chẽ. Chính sách này nhằm đảm bảo cân bằng giữa phát triển du lịch và quyền lợi của người dân địa phương cũng như du khách. Sau khi đi 20 phút một vòng ngắn quanh khu vực thì đã trở về khách sạn O7 Colombo thì bây giờ mới là 10 giờ trưa. Đây là cửa hàng cho thuê đồ để lặn biển, tiếng Anh gọi là dive hay diving. Cửa hàng lặn, dive shop, ven biển thường cho thuê đầy đủ thiết bị lặn bình khí và lặn tự do bao gồm bộ đồ lặn, bình khí, áo phao, mặt nạ, ống thở, chân vịt, đồng hồ lặn và chì. Họ cũng cung cấp dịch vụ cho thuê thuyền, hướng dẫn viên lặn và các khóa học lặn. Bây giờ thì về phòng nghỉ một lúc, chuẩn bị đi ăn trưa. Bữa ăn đầu tiên ở khách sạn O7 Colombo. Bây giờ là 14 giờ 30, ông bố Phương Z và hai tiểu thư đi xuống cửa hàng tạp hóa mua lều che nắng, ghế ngồi và đi tắm biển lần đầu tiên. Giải băng của cảnh sát dùng để ngăn khu vực lại trước kia, nhưng xong việc rồi thì tại sao họ lại không gỡ đi? Ba bố con nhà Phương chết đang dựng lều lên. Tiền mua đứt lều che nắng và ghế xếp dùng cho những ngày ở đây thì còn rẻ hơn nhiều so với đi thuê lẻ từng ngày.
lúc bay về thì lại mang về, vì lúc ở sân bay Palma cũng thấy rất nhiều Tây mang về. Khi mua lều phải mua thêm một cái ống khoan đất, vì nó bán riêng, có nó để khoan sâu xuống cát thì mới cắm cọc để dựng được lều lên được. Thấy trời nắng quá, em B mang lều ra che cho ông. Thật là một em bé ngoan rất hiểu biết, ông cảm ơn em B nhiều nhé. Ống khoan này thực tế là bé quá nên yếu, không khoan được ở chỗ nền đất cứng, phải mang đi đổi, mua cái ống khác to hơn, khỏe hơn. Máy quay quét một góc 360 độ, bắt đầu từ khách sạn O7 Colombo cho đến khi lại quay trở về khách sạn. Bãi biển rất đông khách, trời nóng nắng vỡ đầu, thật là thích hợp cho việc tắm biển. Đã mua xong ống khoan khác và đã dựng xong lều, đồng thời lại thuê một cái ván chèo đứng bằng nhựa cứng để bơi ra biển. Ván chèo đứng Mixteran không bơm hơi dài khoảng 3 mét, rộng 0,8 mét và dày 16 cm, là một chiếc ván đa năng phù hợp cho người mới bắt đầu và chèo thuyền giải trí. Khi đưa ván xuống nước để chèo thì phải lật ván lại để cho cái vây đuôi này quay xuống, nằm dưới nước. Vây đuôi có tác dụng giúp định hướng và giữ thăng bằng trên mặt nước, giúp cho ván của bạn không bị lật úp. Lựa chọn sai vây đuôi dẫn đến hỏng ván khi va vào đá ngầm, hoặc bị kẹt lại bởi rong rêu, làm gián đoạn cuộc vui. Vây đuôi đúng chuẩn sẽ giúp bạn lướt êm ái, tăng độ ổn định để chèo ván súp, SUP, đúng kỹ thuật và bảo vệ an toàn cho cả ván và hộp vây. Chất liệu composite linh hoạt giúp hấp thụ lực va chạm, trong khi lỗ cắm thông minh cho phép bạn tháo lắp dễ dàng mà không cần đến dụng cụ. Làm hỏng của người ta mà lại đi. Cũng nặng đấy chứ. Nóng quá rồi. Thủy thủ đoàn nhà Phương Z bắt đầu hạ thủy ván chèo nào. Để an toàn sông nước còn phải thuê thêm cả áo phao cho hai thanh niên bê nghé nữa. Làn nước trong vắt, nhìn thấy rõ các cây rong biển tảo biển màu nâu đen. Em B còn cầm theo một cái phao bơi bằng nhựa mút nữa cho chắc chắn. Thuyền trưởng Phương Z ngồi giữa hai cô công chúa nhỏ.
Ván chèo được gọi là ván chèo đứng, là vì lý do như thế này. Có thể đứng trên ván mà quạt bơi chèo thoải mái, không sợ ván chèo bị lật làm người bị ngã. Đứng chèo thì rõ ràng là chèo được với lực mạnh hơn là ngồi chèo, thuyền sẽ đi được nhanh hơn, mà người chèo lại không bị mệt. Nhưng lại có một điểm hạn chế là sẽ có thể đập mái chèo vào người ngồi cùng thuyền. Nếu nghé có hai cái vợt bóng bàn mà cầm theo nữa thì sẽ có tác dụng tốt. Thì ra mái chèo này chỉ có một đầu, nếu có cả hai đầu thì mới thật là thích hợp cho việc đứng lên để chèo. Phương Z có thể nghiên cứu chế tạo hoặc tìm mua về cái bơi chèo cầm tay như vợt bóng bàn thì cũng có nhiều người cần. À đây rồi, hai nhà này có hẳn 4 cái mái chèo có hai đầu nhé. 2 người một thuyền, chèo với mái chèo kiểu này thì đi rất nhanh. Phương Z thấy không nào? Hội này đi 10 người, 4 thuyền, có tất cả 8 mái chèo hai đầu.
Sì, speriamo che le mandava la cartella. Me mangiare la testa, lo fa molto. Yo mira, yo que ahí tomo la lía, Mira, yo quiero probar de hacer un mar y un salmón. Un mar. La lía la presa. Dato de... Buena cosa. Papi, ¿y van a empezar? ¿Y van a empezar? Hacemos super alto. ¿Quieres? ¿No? ¿Quieres otra de estas? Ciruelita. Llegamos a la hora todo.
Làn nước trong vắt, nhìn thấy rõ các cây rong biển tảo biển màu nâu đen. Hóa đơn cửa hàng tạp hóa ở Silot. 16 giờ 54 phút hôm nay mua ghế xếp có tựa lưng 16, lều che nắng 20, ống khoan giữ lều 3, tổng tiền tất cả là 39 euro.
Dịch vụ dù lượn sau khi hết giờ nghỉ lại bắt đầu hoạt động. Cano chạy kéo dù theo sau, gió thổi nâng dù lên và nâng người theo. Cano kéo dù, parasailing là trò chơi an toàn, tạo cảm giác mạnh phổ biến tại các bãi biển du lịch. Cano cao tốc kéo dù bay lượn ở độ cao từ 30 đến 50 mét với vận tốc nhanh, mang lại trải nghiệm ngắm toàn cảnh vùng biển từ trên cao phấn khích trong khoảng 15 phút. Người chơi được trang bị áo phao và đai an toàn, thường có hướng dẫn viên đi cùng hoặc hỗ trợ cất, hạ cánh. Trên bãi cát ở bờ biển Silot có rất nhiều quả như thế này, to có nhỏ có, nằm rải rác lẫn trong cát. Google giải thích nó như sau: những quả khô và có xơ mà bạn nhìn thấy trên bãi biển Silot thực chất không phải là quả của một loại cây trên cạn, mà là bóng biển, tên khoa học là Egagropili. Chúng được hình thành từ các sợi xơ của cây cỏ biển Posidonia oceanica, một loài thực vật có hoa sống dưới đáy biển Địa Trung Hải. Khi các phần của cây cỏ biển như gốc rễ và bẹ lá bị phân hủy, các sợi xơ bền chắc sẽ tách ra. Dưới tác động không ngừng của sóng biển và dòng hải lưu ở tầng đáy, các sợi này bị cuốn lại, bện chặt vào nhau tạo thành hình cầu hoặc hình bầu dục trước khi dạt vào bờ. Sự xuất hiện của những quả bóng này là dấu hiệu cho thấy môi trường biển ở khu vực đó rất trong sạch và lành mạnh, vì cỏ Posidonia chỉ phát triển tốt ở những vùng nước không bị ô nhiễm. Dân địa phương thường gọi nó là pelot de mar, tức bóng biển, trong tiếng Catalan. Một số người còn gọi vui chúng là quai tây biển hoặc cuộn len biển do hình dáng đặc trưng của nó. Các cuộn len biển này thực sự là những anh hùng thầm lặng trong việc dọn dẹp đại dương. Theo các nghiên cứu khoa học Tây Ban Nha, chúng đóng vai trò như một chiếc máy hút bụi tự nhiên. Khi các sợi xơ của cỏ Posidonia bị sóng đánh cuốn tròn dưới đáy biển, chúng tình cờ bẫy các mảnh vi nhựa lơ lửng trong nước vào bên trong cấu trúc đan xen chằng chịt của mình, và nhựa bị kẹt chặt bên trong lõi của quả bóng xơ. Các nhà khoa học ước tính những quả bóng này có thể thu gom tới gần 1.500 mảnh nhựa trên mỗi kg vật liệu. Sau khi đóng gói nhựa, các quả bóng này bị dạt vào bờ biển. Chúng tập hợp nhựa lại một chỗ trên bãi cát để chúng ta có thể dễ dàng dọn dẹp hoặc để chúng phân hủy tự nhiên. Mỗi năm, các thảm cỏ biển này có thể thu giữ hàng triệu mảnh nhựa thông qua cơ chế cuộn len thú vị này. Đây là quán bán kem nằm ở tầng mặt đất của khách sạn O7 Colombo. Để dễ hình dung về địa lý hành chính, ta cứ hiểu là từ sân bay Palma mà ta đã biết phải đi 70 km để đến huyện Manacor, sau đó tìm đến khách sạn O7 Colombo nằm ở xã Silot. Nói ngắn gọn thì đây là bảng thông báo của chính quyền về những quy định mà khách du lịch phải chấp hành tại khu du lịch biển này. Dịch một số dòng chữ chính có trong bảng này. Bảng giờ theo dõi biển các tháng 5, 6, 7, 8, 9 và 10. Chính quyền quần đảo Balearic, Bộ Nội vụ, Bộ Du lịch, Hội đồng thành phố Manacor, đại diện du lịch. Các màu cờ để cảnh báo và thông báo, cảnh báo cấm bơi, nguy hiểm. Thông báo được phép bơi, không có nhân viên cứu hộ. Cảnh báo có con sứa, vì sứa sẽ gây ngứa da. Báo hiệu có trạm sơ cứu. Báo hiệu khu vực thể thao dưới nước.
pequeño. Va, quiero que ya me hasta casi el fondo. Mi anime ahí con papá que hasta ahí sale. Yo malo. Mira mis gafas. ¿Tiene la agüita ahí? ¿Quieren algo más? ¿Quieren algo más? ¡Qué pena! La bolsa blanca esa está. Fes-te responsable del teu ca. Tiếng Catalan có nghĩa là hãy có trách nhiệm với con chó của bạn. Ai hút thuốc lá thì bỏ đầu mẩu thuốc lá vào đây. Quầy bán đồ ăn, kem, nước giải khát của khách sạn O7 Colombo.
Bây giờ mới là 17 giờ 20 phút. Smollett, tên quán này có nghĩa là trời ẩm ướt. Cảm ơn quý vị đã xem hết video này. Xin đón xem video số 4 tiếp theo.